Nó lên 98 là nó lại xô kìa. Chào mọi người nè, lại mình đây. Hôm nay nhận được con nồi Fuji Juicy của anh khách thợ. Nồi tách đường này. Thấy bác khách báo là cắm nhầm 220 nhé. Con nồi này thì mình nhìn sơ cua thì cũng có khả năng bị tháo rồi nhé. Đây này, mất mấy cái miếng dán ở chỗ tháo mặt này. Phần này nó có vết cậy này, vết cậy này. Không biết là anh thợ chắc không chuyên sao nồi có vết cậy này. Mình thấy cậy bung bét này, vết cậy vết tháo rồi nhá. Để tháo thực tế ra xem nó bị làm sao này. Không biết là có khả năng này còn cứu được không. Cậy con này mình chả không biết là nó khó hay không, mà anh thợ trước cũng cày cạo cậy ra nát hết rồi. Này không biết thế nào đây, nhìn thấy màn hình vẫn lên nhá, màn hình lên thì khả năng cứu vẫn là cao hơn là không nhá. Đây, tụ lỗ bảo vệ lỗ cũng bung ra tận đây rồi này. Mình sẽ rút tháo tạm thời những cái này ra đã. Cái ốc ác này nó cũng lung tung đèn hết rồi. Đây, ốc này Fuji không bao giờ có con ốc này nhé. Cái này tháo ốc thì các bạn cứ tháo đằng sau nhé. Đằng sau thì mình tháo khung đằng trước này ra. Cái quài này họ cũng đã cậy rồi, mình thấy cậy có hiện tượng là nó nổi ra rồi, khả năng là gãy mình cái quài này mình phải xử lý thôi. Đấy, mình hơi kéo lên nên là chút là tháo được cái phần thân dưới này ra. Con này thì mình phải tháo ra, mình phải kiểm tra để báo xem có sửa được không nữa. Nhiều khi rất khó trả lời nha. Thì những cái con mà đã được qua tay người khác rồi nha. Nhất là các bác thợ không chuyên thì nhiều khi mình xử lý nó sẽ vất vả hơn. Em không có ý chê ai cả, nhưng mà cái này của nó bị mài đây, mài mòn mất một nửa này. Cái bên này thì gần như gãy. Cái này chắc mình phải xử lý lại, chứ không nhiều khi đang xách nồi cơm mà nồi nó nặng đấy, rơi một cái là vỡ bung bét nồi nhé. Ốc ở đây thì cũng đã tháo rồi. Những cái nồi Fuji nguyên bản thì nó sẽ có một cái ốc hoa thị nhá. Đây thì không có thấy ốc hoa thị mà còn tháo ra, còn ốc còn xoay tại chỗ nữa. Đây,
vết cậy này, chọc rồi. Cái này thì mình phải chọc đúng điểm thì nó mới dễ ra. Ở đây thì mình thử kéo đây. Ô, đây là anh thợ trước đã tháo rồi nên là cậy nhẹ nó cũng đã bung ra ngoài rồi nhé. Cũng tháo ra rồi nhưng mà không làm gì được. Ốc yếc lằng xoảng này. Này con ốc này nó xoay tại chỗ này. Đấy, mình tay mình vừa đẩy ra này, vừa đẩy vừa xoáy này. Đấy, như vậy những con ốc này, ốc nó khó ra thì các bạn phải lúc mình vừa xoáy mình vừa công nó ra. Những con như này là cắm nhầm dễ chết vì xử lý lắm nhá. Vì những cái con này thiết kế nó cũng giống như cái con khủng long ấy. Những con Fuji khủng long cắm nhầm là chết vì xử lý luôn. Đây mình nhìn có hiện tượng là xém cầu chì rồi. Con này hệ thống mâm từ nó khá là phức tạp nha các bạn nha. Mình nhìn đây khoảng 2-3 mâm gì đấy. Bác thợ có vẻ là bắt ốc không đúng của nó. Cái này bác ấy hỏi là mình có cứu được không? Cái này nhiều khi sửa chữa nhé, mình phải bắt tay vào làm thì mình mới biết được nó tỷ lệ nó làm sao nhé. Không có thể con nào mình cũng bảo là 100% được. Có những dòng nó cắm nhầm là không sửa được luôn nhé. Không phải là cái gì này mình thấy đây, bỏ ra này, câu này. Đấy, các bạn nhìn đấy. Nhỏ ra là còn đứt cả cái rắc ở đây, vứt cái rắc đi đâu rồi. Không biết vứt cái rắc đi đâu rồi. Nên là cắm. Này cắm chân này. Con này đã bị cắm nhầm một lần rồi này. Con này thì mình chưa sửa nhưng con này nó cắm nhầm rồi này. Đấy, các bạn nhìn này. Tụ bảo vệ này là không phải tụ zin này. Đã thay rồi này. Mà câu cái dây này nó to quá này. Câu cái dây này mẹ rất là to luôn nhá. Cái này thì câu cái cầu chì, dây cầu chì này, các bạn nhìn này. Đấy. Có 3,15A là cùng, bây giờ câu cái này thì nó phải mấy chục A nhé. Còn như thế này nữa, con này là đã qua xử lý rồi. Cái tụ bảo vệ này nhá, tụ bảo vệ này thì tại cái thời điểm các bạn cắm nhầm này, các bạn có cắt vứt đi nữa, chưa cần thay đâu. Nhưng mà tuyệt đối là không đập ra xoắn hai cái này vào nhá. Trong quá trình sửa chữa thì em gặp rất nhiều các bác thì dùng cắt hai cái đầu này lên, hai cái này vặn vào nhau rồi cắm lại nhảy át. Thực ra hai cái này nó là bắt hai cái cọc dây AC này. Thì khác gì mình cắm dây điện vào đâu. Nhìn nữa này nó không muốn làm rồi.
Nối cái dây cầu chì to quá. Mình vừa check qua cái khiển này, khả năng là cứu được nhé. Để xem cái bo công suất nó làm sao nhé. Này có cái rắc thì lại hàn thế này. Này khả năng mình sẽ kiếm cái rắc mình hàn nó hẳn hoi. Ai làm thế này bao giờ? Chắc cái bác cái hút này, hút nó bị rụng chân này. Đấy, thế nào lại bẻ gãy cái chân này. Cầu chì thì nhìn qua thì có vẻ là không đứt nha các bạn nhé. Đây mình sẽ thay tủ bảo vệ này, kiểm tra sơ qua xem nhé. Cái này tạm thời để đây vậy. Mình chưa muốn đi tìm rác, giờ đi tìm rác lại xong lại phải nữa là mất thời gian. Mình kiểm tra check xem có sửa được không đã. Không sửa được thì mình làm những cái thao tác này nó mất công nhé. Check qua xem chắc là cầu chì không đứt rồi, để thông mạch nha. Cầu chì ok này, to cầu diode này, cầu diode không sao thì sò chắc là không vấn đề gì nhé. Mình check qua đây, đây mình thấy bác thợ đấy cũng check sò rồi này. Kiểm tra xem cái con nái nhé, em nái nó có bị xông chết không. IC nái, còn sò không chết thì khả năng IC nái chết là rất là hiếm nhé. Còn khi mình cấp nguồn vào là khi đấy nó lỗi thì mình sẽ bị lỗi luôn nhé. Đây mình sẽ câu cái đường mạch này để mình hút đã, thay cái này, thay tủ bảo vệ đó nhé. Dạo này mình muốn ra nhiều video cho các bạn xem, nhưng mà thời gian đầu năm cũng bắt đầu và ông Hoàng công việc khá là bận rộn, mà mình quay nhiều mình lại không làm được nhanh. Muốn làm những cái video nó cụ thể chi tiết, càng chi tiết thì lại càng thời gian dài. Nhìn cái này thật sự là mình cũng hơi ngứa mắt thật sự luôn đấy. Không hiểu sao lại có thể để như này được. Chắc mình phải hút ra, nhìn ngứa mắt quá.
Cái này cho lấy này nó phần lấy điện AC ấy. Rồi mình cứ hàn tạm thời vậy, không đến lúc mình sửa nữa. Cái tủ bảo vệ thì nhiều khi mình chưa cần thay luôn đâu, thay xong lại không sửa được, lại mình lại mất công mình nhổ ra nhá, nên mình thay cái cầu chì đã. Còn mình quen rồi nhá, mình quen rồi thì mình sẽ câu với một cái đường mạch tương đương với một cái cầu chì 3,15A nhé. Đây, cái dây câu mạch nó tương đương với 3,15A. Đây mình đã làm lại cái dây này sang bên này nhé, thay tủ bảo vệ quá áp này, câu cái đường mạch nó đứt rồi đây, mình cũng đo qua rồi, chưa thấy vấn đề gì. Đây các bạn nhìn này, cháy đen xì này. Mình lắp vào đây nhé, lắp vào test này xem nó báo lỗi chứ không lỗi thì mình đi xử lý tiếp, chứ giờ mà chưa ghim điện vào cũng không biết là nó bị như nào. Như nhận định của mình là con này đã cắm nhầm lần thứ hai rồi. Lần thứ nhất cái tụ bảo vệ của nó là tụ zin rồi, còn tụ này là nhìn nó rất là to nhá, thì không phải nhá. Cái này mình thấy nào cũng tháo mất ốc với các thứ rồi. Đây mình đã lắp cơ bản rồi nhá, sẽ ghim điện lên này. Các bạn cắm thì vẫn nhớ nhìn đồng hồ nhá, không lại nhiều khi là đang sửa cái khác thì 100. Đã lên đây này. Kèo thơm nhé, kèo thơm rồi. Mình giữ chặt này để mình chỉnh nha. Cái này màn hình nó bị phồng rồi. Ok nhá. Vậy kèo này cũng đơn giản thôi. Nghe nó tạch. Liệu có ổn không? Mình nghe nó cứ có tiếng tạch. Hơi bất thường tí thôi. Để mình lắp lại cho nó gọn vào nhá, cho nó đúng cái lắp cái vung vào để cho nó khớp nhá. Rồi mình sẽ test tiếp cho mọi người xem nhá. Mình đã lắp gọn để cho nó vào đúng khớp rồi nhá. Đây là mình lắp để test thôi, chứ còn cái phần thân này các bạn trước khi lắp là các bạn nhớ nó lắp cái quai nhá, không mình lại lắp hết vào rồi thôi mất công tháo nhé. Cái này nó cũng khó tháo, này là do anh thợ trước anh nó cũng đã cậy rồi. Mình chọn đấu nhanh này. Mình nghe nó vẫn có tiếng tạch bắt lồi. Không biết là nó còn đang bất ổn ở chỗ nào, liệu đang chạy nó có bùm một phát không. Tại vì lúc đầu nó có tiếng bắt lồi tạch nhé, mà nó vẫn ăn công suất đấy. Vậy kèo này cũng đơn giản rồi, coi như xong con này nhá. Con này mà có vấn đề gì thì
mình sẽ quay và chia sẻ với mọi người nhé. Cái con này nó pan đơn giản quá, có lỗ từ bảo vệ lối cái điểm đứt thôi là đã chạy rồi. Còn nhiều con dòng như này là nó chết luôn nhá, chết vì xử lý luôn nha. Mình sửa rất nhiều con chết vì xử lý dù mà nó lên nhé. Con Yuji nhá, mang modem NP-ZH18 này. Con Yuji may rùa này. Nhận khách báo là cơm bị thiêu nhá. Các bạn nhìn đây là nó đang bị lệch này, lệch phần này này. Nên khả năng là mình sẽ test thử xem nó có bị phì hơi không nhá. Con này lồi khách hàng mua lồi mới này, ngồi đập hộp luôn đấy, xoong nó còn rất là mới nữa, xoong xanh này, nhưng dùng có vẻ là hiện là không vệ sinh nhá. Nhìn đây nó rất là đen này. Đấy, mình thấy là có khi là từ lúc mua luôn chưa vệ sinh. Mình sẽ test xem nó có bị phì hơi không nhá. Vì xì hơi là xong là nó đây, các bạn nhìn này, cái rìa này rất là bẩn này, khả năng cao xì hơi xong là nó ảnh hưởng đến cơm nhá. Thiêu thì mình phải kiểm tra xem thực tế, như lời này lồi này là từ lúc mua, khả năng từ lúc mua chưa một lần vệ sinh luôn. Đây, khe cơm nó còn chính ở rìa này, này. Đấy, nên là việc nồi cơm mà thiêu nhá, thì trước tiên là mình phải vệ sinh sạch sẽ đã, vệ sinh sạch sẽ các khe các cạnh. Các bạn cho thêm một chút muối nhé, chút muối để mình đun vệ sinh lại xoong nồi để cho nó mình rửa cái này bằng nước rửa bát hay muối vệ sinh để cho giấm nữa, vệ sinh cho nó hết cái cơm thừa canh cặn này. Đấy, vệ sinh từng tháo các chi tiết ra, mình vệ sinh để lắp hơi các thứ ra. Còn con này thì mình sẽ test thực tế xem nó có bị phì hơi không. Mình xử lý cái lỗi bị thiêu cơm nhá. Khách hàng đang nấu ở chế độ nấu sinh thái này. Cơm có thể nó không ngon nhá, nên mình sẽ test nấu nhanh này xem. Các bạn nấu lò 8 nhé, nấu nhanh sẽ khoảng 44 phút nhé. Mình thấy là thời gian này nó ngắn, có 35 phút là lồi đã được bị thay bo 1 lít vào nha. Mình test để xem nó có bị xì hơi không. Xì hơi thì mình phải can thiệp xử lý xì hơi trước khi chữa thiêu nhá. Này các bạn nhìn thấy hai cái đầu này nó bị lệch này. Đấy, mình có đẩy lại nó cũng sẽ trả lại này. Đấy, vẫn cứ bị lệch nha. Để mình test xem nó xì hơi không nữa. Xì hơi mình sẽ quay cho mọi người xem nhé. Đây các bạn nhìn nhá, đúng như mình dự đoán này, nồi đang bị xì hơi này. Đấy, hơi này, phần hơi ra này, xì phần hông này. Đấy, đây các bạn nhìn này. Đấy, hơi nước này, đấy, xì hơi luôn này. Con này chưa biết là nó có thiêu hay không, nhưng mà mình nhận định là con này phì hơi, đúng là đã bị phì hơi nhé. Con này mình sẽ hủy ngang và chờ cái áp suất này, giữ này, hủy này. Mình phải chờ cái áp suất này nó mất nhá, thì mình mới test được ủ nhá. Để mình phán đoán là xem nó có bị hỏng ủ không nhá. Chứ như con này là thực tế đã bị phì hơi rồi này. Mình sẽ chờ và test cho các bạn xem tiếp tục để biết nguyên nhân nhé. Đây các bạn nhìn này, mình tháo ra nhìn phì hơi này, ướt đẫm chỗ này luôn này. Phần rìa thành này, thì giọt nước luôn này. Đây các bạn nhìn, đấy, xì hơi đấy. Trong thời gian chờ đợi
cái áp suất này, cái biểu tượng áp suất này nó mất nhá, thì mình sẽ phân tích tại sao nó xì hơi nhá. Xì hơi về cái phần này, cái phần thân trên của phần lắp nhá, nó đang bị trôi sang bên này nhá. Các bạn hình dung như bàn tay của mình này, xoay một góc này làm cho cái gioăng nhá, cái phần gioăng áp suất này của mình nó không đặt đúng như khi mình để tự do này nhá, mà khi đấy nó bị xoay một góc nhá, là sinh ra nó bị hở cái góc này nhá. Đây các bạn nhìn này, đấy, mình dí này hở hơi nó phì ở đây này. Đấy, nên là mình phải can thiệp làm sao cho cái phần thân nắp trên này, nắp trên này nó xoay một góc, như là khi mình cố tình đẩy một lực để nó sao nó cân bằng hai cái mép này. Cái chế độ hết áp suất này nhá, mình sẽ bật cái chế độ ổ này. Ổ này, các bạn nhìn công suất này, ví dụ ăn tầm 6-70W này là một bên. Bây giờ nhá, bây giờ nó chạy 124W này, là ổ đã chạy hai ổ lắp và ổ hông đã chạy bình thường nhá, theo mình phán đoán thôi nhá, theo kinh nghiệm ấy. Chứ còn vậy khả năng cao là đứt ổ là rất là thấp nhá, vì mình đoán vậy khả năng cao là cái thiêu này do là bị xì hơi nhá. Xì hơi thì cái hơi nước nó hở nên là cái không khí nó vào. Sau khi nấu xong mình để ủ hay là cái không khí nó vào làm cho cơm nó nhanh thiêu nhá. Hoặc là cái nước này, nấu cái nước ở trên này nước nó chảy xuống, sinh ra cơm nó bị thiêu. Hoặc là cái hệ thống cảm biến này, phần ổ không có vấn đề gì nhá, nhưng mà cái phần cảm biến nó có vấn đề, thì mình kiểm tra đo xem sợi ổ nó bị làm sao đã, đo có nguyên nhân. Con này thì mình cũng kiểm tra thực tế, kiểm tra qua đã, rồi mình phải báo khách đó thì mình mới làm. Thì con này là mình nhận lại của thợ rồi, con này nồi mới đập hộp vậy. Mình đã tháo phần dưới đáy ra này, mình kiểm tra nhé. Đây các bạn nhìn thấy à, cái dây này, dây màu này này thường là sẽ là dây phần khóa vung này, dây này cảm biến nắp lồi này. Còn dây hai màu, một màu vàng một màu xanh này thì mình đoán là dây ổ này, phần ổ trên lắp ấy, để sưởi cái phần lắp. Tự nhiên cái này này hơi chặt, hơi khó tháo à. Còn cái phần 3 sợi dây này nó là công tắc cửa nhá, nên là nó ở sâu bên trong này. Đồng hồ mình để ở 2K nhá. Thì cái nồi này có sưởi thì nó cũng không cao như cái nồi 220 đâu. Đo này, 168 ổ. Đấy, 169 ohm này. Vậy là sưởi không bị đâu nhá, không bị đứt đâu nhá. Cái dây này là dây đây là dây có 300 giá trị 330 ohm này, là quận hút nha. Thì mình sẽ đo cái này, dây này em đúng cảm biến không này. Đấy, đúng cảm biến rồi. Vậy mình để 2K nó không lên này, để 200K này. Rồi nó đang nóng nên nó còn 9,7K thôi. Đấy nhá. Vậy là cái phần ổ này không hỏng nhá, không đứt nhá. Cái này thì nếu mà muốn đo cảm biến thì mình phải để nó ngoại hẳn này thì mình mới đo được. Rồi mình tiếp tục mình tháo ra nhé. Như mình test lúc nãy là mình đã thấy nó ăn dòng 124W, là mình đã đoán được cái
dây ủ của nó không hề đứt nữa, nhưng mà mình vẫn cứ tháo cho các bạn xem nhé. Mình tháo con này có vẻ là nó ốc không xoay tại chỗ này, không biết là nó có thợ nào tháo ra sửa chữa chưa. Mấy con ốc này mình vặn là nó không dễ ra như mọi con này. Như con này bị gãy chân, hoặc là quá trình vận chuyển nó bị có vấn đề rồi, mạch có vấn đề. Đây con này mình cái chân bên này đúng như mình đoán nhá, nó đang bị gãy chân này. Còn gãy chân này thì mình sẽ hơi khó tháo này. Đây. Mình sẽ thò cái kìm vào đây, mình cặp cái chân này. Mình tháo ra nhá. Con này thì khả năng cao là bị rơi rồi. Rơi là sinh là nó bị biến dạng cái phần nắp trên nhá. Đấy. Gãy chân này. Bên này cũng vậy. Mình hơi lâng lên mình những cái kìm dài dài mình cặp vào cái chân nhé. Mà sao mình xoáy ra mình thấy nó xoay tại chỗ. Mình cứ nghĩ là nồi này chắc là có ai sửa rồi, nhưng mà con này thì bây giờ mình nghiêng về cái khả năng là bị rơi nha. Rơi nhưng mà không hề vỡ. Là con này mới đập hộp luôn đấy. Con này khả năng cao là khách hàng dùng là bị rơi, sinh ra biến dạng để nó hở. Này các bạn nhìn này, gãy chân này, bên này cũng gãy này, gãy mất hai chân đằng trước này. Đấy. Con này mình sẽ tháo ra mình check xem mạch miếc này nó có vỡ thiết gì không nhá. Chứ còn con này theo mình phán đoán là không hề hỏng ủ nhá. Nên là cái việc ăn cơm nó rất nhiều nguyên nhân nhá. Nhiều bác cứ phán hỏng ủ, đứt ủ này nọ này kia thì các bạn phải kiểm tra thực tế nhé. Nhiều khi mình nói thế là nhiều khi đi sau ra thợ khác sao người ta lại phán khác, sau nhiều khi tự nhiên này các anh em thợ này làm cho người sử dụng người ta nghĩ không hay về thợ. Con này khả năng cao là đã bị tháo rồi, hoặc là cũng có thể chưa bị tháo. Đời này con thường là nó sẽ có một cái miếng ốp vào đây này, cái này mình không thấy nhá. Mình check qua kiểm tra xem khiển nó có bị lứt vỡ thì không nhá. Nhìn qua thì không có hiện tượng gì. Đây cái dây ủ này, dây màu đen và màu xanh này nhá. Mình rút ra mình đo cho các bạn xem nhá. Đây dây ủ này cứ để 2K là đã đo được rồi. Dây ủ này thì không no lúc nóng mà nó thay đổi đâu. 197 này. Đây nhá. Vậy phần ủ lắp với ủ hông là nó cũng tương đương nhau đấy, nên các bạn có chuyển sang 2.2 thì có thể mình nối tiếp được nhá.
Chứ còn lắn lửa bán kỳ là nhiều khi nó cũng có nhiều vấn đề lắm nhá. Đây này, cái sợi này theo kinh nghiệm của mình nó là sợi ủ trên lóc này, nó đi vào trong này, lúc nãy là nó rắc ở bên ngoài đấy. 169 đấy, hai cái tương đương nhau nhé. Vậy là không hề hỏng ủ nha. Vậy là thiêu cơm nhá, thiêu cơm con này không phải do ủ nhá. Đấy, con này mình sẽ phải nắp vào, sau mình mình chờ cái này nguội đã, mình sẽ đo cảm biến này, check cái cảm biến này. Đây có một cái cảm biến này, cảm biến này nó ra cái phần hông nồi này. Đấy, cảm biến này chỉ có một cái cảm biến này thôi, và một cái cảm biến lên trên nắp nhá, trên nóc nồi này. Đây, cái cảm biến này nữa này. Cảm biến cắm vào đây này, ở trong mạch này. Mình check hai cảm biến này. Sửa nhiều khi sửa cái giống cái nồi cơm nó bị thiêu này nhá, nhiều khi rất mất thời gian luôn. Mình phải test cơm, mình phải độ ổ mình phải giữ. Nhiều khi mà nhiều khách bảo muốn làm luôn trong trường hợp là nó bị hỏng ủ nhá, hỏng ủ hông hoặc là hỏng ủ lắp, thì làm có thể chờ mình biết nó thực tế là nó đã đứt rồi thì mình thay thế luôn được nhá. Nhưng trong trường hợp này thì mình lại phải kiểm tra, mình phải test này. Mình sẽ đi check từng cảm biến một nhá. Đây là cảm biến hông nồi này, nồi UGC nó có cảm biến hông nhá, 71K và nhiệt độ 18 độ C nhá, thì nó khoảng 50K đấy, ở nhiệt độ 26 hay 23 độ mình không nhớ lắm, nhưng mà theo mình đo nhiều thì là chỉ số này nó ok nhá. Chỉ số lắp nồi là 41K và nhiệt độ 18 độ nhá. Nhiệt độ tiêu chuẩn thì nó khoảng hơn 30K đấy, là ok nhá. Vậy để khả năng thiêu nó sẽ đến từ việc bị hở do xì hơi. Xì hơi nó gây ra cái hiện tượng là đọng hơi nước. Hơi nước nó giữa cái khi bạn ổ nhá thì nhiệt độ nó khoảng 70 độ, nhưng mà nó bị hé ra thì là cái không khí ở bên ngoài nó chui vào nồi, làm cho nó sinh ra nóng mới lạnh, nó sinh ra có cái hiện tượng đọng nước chảy từ trên nắp nồi xuống đáy xoong, gây ra cái hiện tượng là ướt cơm, thiêu cơm. Nên là theo mình thì khả năng con này thì xử lý xong cái bệnh xì hơi này là sẽ ok nhá. Con này thì nó đang bị hiện tượng là nó bị gãy hai chân trước này. Mình tháo ra mình không rõ là nó là chân nào ấy. Thì nó gãy rất giống nhau nhé. Giờ mình sẽ hàn lại hai cái chân này, hàn lại hai cái chân này và bắt vào mình sẽ xử lý, mình tháo ra xử lý phần nắp và mình chia sẻ với mọi người nhé. Mình sẽ dùng cái mỏ hàn này nhá, để mình hàn lại hai cái chân này. Hai chân này nó gãy nó gần giống nhau này. Khả năng cái này ở bên này, cái này ở bên này. Do đều là chân trước nên là mình nhìn thấy cũng khớp nhau đấy. Có vẻ bên này là đúng rồi. Hàn này thì mình lấy mỏ hàn mình hàn này.
Cái này mà mình dùng keo AB ở đây mình sẽ thấy nó sau một thời gian nó cũng bong thôi. Mình hàn mấy cái điểm mình hàn để cho nó đến cho nó thẳng này, nó đúng vị trí nhé. Hàn khói này rất là độc đấy, nên là mọi người hàn này nhớ bật cái quạt hút lên nha. Hàn mình điểm mấy điểm đấy. Điểm này thì mọi người có thể cho baking soda vào đây nhá, hay mùn cưa ở đây. Sau các bạn hàn bạn dí thành hốc, xong mình nhỏ keo vào nhá. Sau đó hoặc là mình lấy cái ghim sắt ấy, mình ghim lại cái phần gãy, phần trên và phần dưới. Còn đây mình sẽ bó lại. Mình hàn này, đây nó có các rãnh này, các rãnh đây mình hàn các rãnh này với nhau nhá. Mình gặp rất là trường hợp là hàn xong một thời gian nó bục vậy. Cái này là nó chịu một cái lực kéo lên, nên là mình làm cái sắt mình ngàm trên ngàm dưới thì nó sẽ chống cái này bị kéo lên. Còn khi mà mình vận ốc vào ấy, thì nó lại bị, nó có lực bị chống xoay này nhá, nên là cái phần này bị xoay. Phần xoay này thì mình làm cách nào, mình đấy như mình đã nói, mình cho ít keo, cho ít baking soda đây, xong mình nhỏ keo vào thì nó tạo thành những các bó này, các bó nó xung quanh này nó sẽ chắc. Sau khi xử lý bằng baking soda xong mình sẽ quấn, một lớp băng keo, xong mình sẽ nhỏ 502 vào tạo thành một cái bó cứng nhé. Sẽ làm xong rồi mình sẽ quay thành phẩm cho mọi người xem nhé. Đây là sau khi mình đã tạo rãnh này, mình cho baking soda vào nhá. Đây, bạn nhìn này, các rãnh mình nhỏ baking soda vào bên này như vậy này. Đấy, nó tạo thành nó ôm xung quanh này. Mình nhỏ thế này nó sẽ cứng, thì nó sẽ chống xoay được. Cái này baking soda mình cho một tí một, xong lại nhỏ 502 một tí một nhá. 502 mà loại tốt một chút nhá. Còn 502 mà đều thì là nó sẽ, khi baking soda nó chưa cứng thì mình mình vặn cái là nó gãy ngay nhá. Mình đã lấy cái băng dính vải này, hoặc các bạn không có vải các bạn lấy bông nhá. Nhưng mình có băng dính vải, mình quấn cái bó cái phần này. Còn nếu mà nó gãy sát gốc quá, nó không để quấn nhá, thì mình sẽ xử lý theo dạng làm cái móc sắt, mình móc nhá, xong mình vẫn quấn nhá, để tạo thành một cái bó cứng này. Tay mình cầm mình vận chặt không gãy được nhá. Này, mình xoay bên này cũng vậy nhá. Mình zoom các bạn gần các bạn nhìn này. Đấy, mình bó thành cái khối này, chờ keo khô 502 nó khô thì các bạn cứ vận thoải mái luôn, bao cứng luôn. Và mình sẽ lắp vào để mình xử lý cái phần phì hơi nhá. Xử lý cái phần này nó cũng mất khá là thời gian này. Mình đã xử lý xong phần chân rồi mình lắp vào nhá. Cái phần chân đấy nó cũng khá là quan trọng nha, trong việc xử lý phì hơi nhá. Các bạn hình dung này, cái phần nắp cái phần mâm từ ấy, nó được bắt giữ vào cái phần thân trên này. Phần thân trên này nó khớp vào nhá. Các bạn hình dung là nó bị ngửa xuống dưới, là cái nồi của mình nó lúc đấy là nó sẽ không đệm vào cái phần, nó có vào hai cái đệm này, nó sẽ lâng cái nồi lên một chút nhé.
thì nó vừa tới đây nhé. Và mình xử lý xong phần đấy rồi. Bây giờ phần này cái nồi nó đang hiện tượng là lệch sang bên này như đầu video ấy. Các bạn có xem lại đầu video để mình thấy rõ cái mép này nhé. Cái mép này đang lệch nhé. Những con mà mép nó lệch mà nó vẫn không xì thì cũng các bạn cứ kệ, nó không ảnh hưởng gì nhé. Con đấy nó lựa được thì mình không cần xử lý. Còn những con này, nó xì hơi này, thì mình sẽ đánh cái phần bên này đẩy sang bên này, cái lắp này đẩy sang bên này. Thì muốn như vậy thì cái phần gông này mình sẽ tác dụng một lực để nó đánh cái gông này ra đằng sau. Coi như mình bẻ ra một chút thì cái phần gông này nó sẽ tự đẩy vào đây một chút nhá. Mình sẽ lấy một thanh sắt này, mình sẽ tác dụng lực vào cái phần này, đẩy cái gông này ra. Còn trước đấy thì mình sẽ kiểm tra xem cái ốc này. Đấy, cái ốc này nó có bị lỏng nhá, siết vào nhá, siết vừa tới thôi nhá, đừng siết mạnh quá trượt ốc nhá. Nhiều con là nó bị dùng lâu nó bị lỏng nhá. Cái con này nó khá là mới nên là việc lỏng là gần như không có. Thì trong nhà máy họ tính toán cái lực siết rồi. Trước mình làm Microsoft mình cũng đã từng thử cái bắn vít, nó có lực không nên là không phải cái gì cũng siết quá tay được đâu nhá, là tốt nhá. Đây, bây giờ mình sẽ đóng cái này, đóng cân sang, và mình sẽ nắp cái phần nắp trên rồi để mình cân nằm, để cân ra sao cho nó ấy, rồi cân cho nó hết lệch rồi mình sẽ test nhá. Đây như này, mình lấy tô vít này, cái búa mình đóng này. Mình đóng là cái phần này nó vừa phải nhá, xong mình lại chỉnh mình căn nhá. Các bạn cứ làm thế đấy. Nó khá mất nhiều công đấy, chỉnh nó căn. Mình chỉnh căn, mình căn vào hai cái mép này. Bạn nhìn cái mép bên này nó hở nhiều này, cái mép bên này nó hở ít này, để mình tính cái lượng căn làm sao cho nó vừa phải hai bên, nó cân đối là ok nhá. Để đạt được hiệu quả ấy, thì đây các bạn đánh vào cái phần này này, phần này nó là cái khung thì mình đẩy về đằng sau nó dễ hơn nhé. Nói chung là làm sao để nó cân hai cái bên này, thì mình hay tác động vào cái này, có một cái phần bệ khung sắt này này. Đấy, phần này để nó đẩy ra thì nó cái phần này nó, các bạn hình dung như cái tay nó xoay sang một chút là nó sẽ cân nhá. Sau khi chỉnh này, các bạn nhìn nhá, hai cái phần này này. Đấy, hai cái phần má này, má nó đã cân nhá, nó không bị lệch nữa nhá, mở lên mở xuống này. Mình đánh hơi quá tay một chút sang bên này. Nó hơi quá một chút không sao nhé. Mình sẽ test nước xem nó có xì sọt hay không. Mình sẽ chỉnh tiếp nhé. Để chỉnh hiệu quả nhé. Để hiệu quả thì các bạn tháo cái khung này ra, tháo cái khung sắt này ra, nó đặt lên eto, các bạn chỉnh cái thân này, cái phần khung này thì nó sẽ dễ dàng hơn. Nên là mà các bạn đóng như lúc ban đầu mình đóng nhé. Nhiều cái thì mình đóng nó cũng xong đấy, nhưng mà con này nó hơi cứng là mình đã phải tháo ra, mình cho nên cái eto ấy. Thì mình chỉnh căn lại nhé. Bây giờ mình sẽ lắp vào, mình sẽ cho xoang vào, mình sẽ test nhé. Để test cho chuẩn thì các bạn cho nhiều nước một chút nhé. Nhiều thì cái áp lực nó nên gioăng với các thứ là nó sẽ căng hơn. Và các bạn nhớ vệ sinh nhé, để không bị thiêu nhé. Các bạn nhớ dặn khách hàng hoặc là mình sẽ vệ sinh sạch sẽ đi, phần lắp phần thân lau hết đi nhé.
thì nó không còn cái vi khuẩn, những cái mùi vi khuẩn gây mùi lên, thì khi đấy mình mới xử lý nó mới triệt để được, chứ không mình chỉ xử lý được cái phần một phần thì nó đã phần gốc rồi, nhưng mà nó vẫn cái phần nó để nó lên men, vi khuẩn nó lên men thì mình lại không xử lý, nên là có thể nó cũng sẽ bị lại nhá. Này, nắp này không nhìn này, hai cái này các bạn sờ tay này. Đấy. Các bạn mở lên mở xuống làm sao thì nó không bị cấn nhá. Ban đầu nó bị cấn này. Đây mình cũng hơi đẩy sang bên này một chút này. Cái này thì có thể chấp nhận được nhé. Mình sẽ chọn nấu nhanh, chọn nấu nhanh và xem nó chờ thành quả nhá. Nếu không được thì mình sẽ fit theo cách khác đấy nhá. Bỏ qua đi. Đó. Những cái nồi 1,8 lít này thường nó ăn dòng công suất này, bạn nhìn này, 12A này, nên là đúng bo của nó thì cơm nó mới ngon được. Nhiệt lượng nó khi nó xử lý nó cũng chuẩn hơn nhá. Nhiều bác hỏng cái nồi 1,8 này nhá, lấy cái nồi bo 1 lít mà không xử lý để cho nó chạy đúng 44-45 phút này thì là sai nhá. Nồi 1,8 mà bật lên mà chọn nấu nhanh mà nó có tầm 30 mấy phút, 33 35 phút là bo đấy không chuẩn nhá. Mà mình nhìn cái dòng này, dòng ăn nó phải chuẩn nữa. Mình sẽ dừng video mà chờ đến lúc nó sôi liên tục thì mình sẽ quay cho các bạn xem nhé, xem liệu có đã ok chưa nhá. Đây các bạn nhìn này, nó áp suất nó rất là căng nhá. Mình chưa thấy hiện tượng xì nhá, nhưng mà khi áp suất căng này mình lại thấy bên này nó ăn nhiều hơn này, nó đẩy cái phần nắp nó sang này. Đấy, nên là lúc ban đầu mình có đánh hơi quá tay một chút, nhưng mà cũng là may mắn nhé, vì đánh quá tay một chút khi cái áp lực căng bên này nó lại đẩy cho bên này nó lại sang, nên là phần này nó vẫn cân, nhiều khi thừa một tí lại mất công. Nên là cái phần chỉnh xì hơi này, nhiều bác qua muốn mình làm xong luôn thì thực sự là rất là khó nhé, rất mất thời gian luôn, phải căn chỉnh rất là nhiều thứ, căn đi căn lại. Con này mình đoán 100% cái bệnh thiêu cơm nó liên quan đến phần phì hơi này. Thì thực tế mình kiểm tra cảm biến hay hệ thống ổ các thứ mình thấy không có vấn đề gì. Phần này xì hơi này các bạn fit này, đây các bạn ôm tay ở đây luôn này. Đấy. Nếu mà xì hơi là tay mình nó sẽ không chịu được đâu nhá. Các bạn đây là nấu 35 phút này, xì rất là căng. Các bạn nhìn dòng này, dòng nó ăn tầm 11 gần 12A là đấy, 12A là nó nấu sôi rất là căng rồi nhá. Các bạn nhìn đi, cái áp suất nó xì phịt này. Đấy, các bạn nghe tiếng này, các bạn nghe rất là căng. Mình sẽ dừng để tiếp tục nó còn sôi cao điểm nữa để mình test thêm nhá. Đây các bạn thấy xì này, nó xì ra cái nắp hơi này, chìa này không xì nhá, nhưng mà mình nghe tiếng vẫn có tiếng khí nhá. Cái con này nó vẫn hơi hở ở phần hông này, nghe tiếng hơi xèo, nó không có hơi ra đây thôi, nhưng khả năng là nó rất hở một chút. Vì cái phần này khi áp suất nó căng là cái phần này nó vẫn nhô sang bên này một chút, nên là mình sẽ tháo ra và mình sẽ đánh cái kia nó hơi quá một chút nữa, để khi vào nó đóng áp suất thì nó sẽ không bị xì bên kia nữa. Bởi vì cái phần gioăng nó bám vào xoang ấy,
vẫn xa một tí nữa là khi áp suất nó căng nó đẩy vào nó vẫn có độ phè nên nghe tiếng bên này cái tiếng hở nha. Các bạn nhìn đi như này thôi nhưng mình là nó vẫn chưa đạt đâu, nên là phít phì hơi là muốn lâu dài thì mình phít nó kỹ một chút nhé. Đây, con này thì nó có áp suất này, bạn sờ tay này, mình đẩy hai này thì bên này vẫn còn cấn nên là mình sẽ tháo kia mình xử lý thêm nhé. Đây như thế này là coi như là đã ok rồi. Các bạn xem video mà thấy hữu ích thì cho mình một like nhé, cho mình đăng ký mình có nhiều thêm động lực để mình ra nhiều video hơn. Các bạn thấy nó hữu ích thì hãy like để cho video được tiếp cận được với nhiều người hơn nhé. Các bạn có thể tự xử lý nếu mà được ở nhà nhé. Còn nếu mà mình không làm được ấy thì mình mang qua thợ họ xử lý cho, chứ không nhiều khi lợn lành thì lợn què, mình cũng không khuyến khích đâu. Các bạn nào không sợ hỏng thì mình cứ vọc thôi. Đấy. Mình xin kết thúc video tại đây. Nếu mà mình test cơm mà nó có bị thiêu thì mình sẽ quay cho các bạn xem nhé. Tại vì cái thời gian này mình phải ủ cơm 8 tiếng rất là lâu nhé. Thời gian mình không có dài, không có nhiều nên là nó thiêu cơm thì mình sẽ quay các bạn xem, còn không thì không cần thiết nhé.